Xin chào các bạn, tiếp theo là món ăn thứ 6 cho đêm giao thừa tại Mexico. Đối với các gia đình Mexico, năm mới là thời gian cho tamalada, một buổi tụ họp nơi mọi người cùng nhau gói tamales, những túi bột ngô nhân thịt và hấp trong lá ngô, đại diện cho việc gói ghém những hy vọng mới. Chuẩn bị 1 kg bột masa harina, bột ngô, 600 g thịt heo hầm xé nhỏ, 40 lá ngô khô lớn, 200 g mỡ heo, 400 ml nước dùng thịt heo. Gia vị gồm muối, tiêu đen, bột ớt guajillo, tỏi băm và bột nở. Ngâm lá ngô trong nước nóng cho đến khi dẻo. Đối với phần bột, đánh mỡ heo cho đến khi nhẹ như kem, sau đó dần dần thêm masa harina, nước dùng thịt heo và muối cho đến khi bột đủ nhẹ để nổi trong nước. Lấy một chiếc lá ngô, phết một lớp bột mỏng lên đó, thêm một thìa thịt heo đã tẩm vị ớt và gấp lá ngô lại để niêm phong. Xếp tamales đứng trong nồi hấp lớn và hấp trong 90 phút. Mở lá ngô khi tamales còn nóng hổi. Bột ngô phải tách ra dễ dàng khỏi lá. Thưởng thức kèm với nước sốt salsa đỏ hoặc xanh cay nồng. Lưu ý chất lượng của bột masa là yếu tố then chốt, nó phải được đánh thật kỹ với mỡ heo để đảm bảo tamales nhẹ và xốp thay vì bị đặc và nặng. Mời các bạn tiếp tục xem món ăn thứ 7 cho đêm giao thừa tại Đức và các vùng Trung Âu.